Nowadays, families are not as close as in the past and a lot of people have become used to this. Why is this happening? Do the advantages of this trend outweigh the drawbacks? There has been a trend over recent decades for families to become less close than they were in the past, and this situation is largely accepted in society. This essay will discuss the reasons for this and examine the benefits and drawbacks of this development. One of the first reasons for a decline in the closeness of families is connected to the busy lifestyles that we now lead. Most people are having to work longer hours and often both parents work, so they simply do not have as much time to spend with each other as they did in the past. Another factor is the materialistic and consumer-driven culture we now live in, which has led to less value being placed on family relationships. Modern technology also means that people are more interested in their online life than interacting with their family in their free time. It could be argued that this has benefits. If people are not so close with their family, they are free to pursue their own dreams and aspirations, and to focus on improving their own lifestyle. However, I believe that there are far more negative outcomes. The most important factors leading to a fulfilled and happy life are emotional security and comfort. Without these, we are in danger of feeling lost. It is a difficult world we live in, and we need the support of people close to us to cope with modern life. We are seeing a rise in mental health problems in many countries, and this may well be a factor in this. To conclude, busy modern lifestyles, changing cultural values and modern technology are causing families to become less close. We should try to halt this trend as it has more negative than positive outcomes. Ngày nay, các gia đình không còn thân thiết như xưa và rất nhiều người đã quen với điều này. Tại sao chuyện này đang xảy ra? Có phải do những lợi thế của xu hướng này lớn hơn những nhược điểm không? Đã có một xu hướng trong nhiều thập kỷ gần đây cho các gia đình trở nên ít gần gũi hơn so với trước đây, và tình trạng này phần lớn được chấp nhận trong xã hội. Bài tiểu luận này sẽ thảo luận về lý do của việc này và xem xét những lợi ích và hạn chế của sự phát triển này. Một trong những lý do đầu tiên cho sự suy giảm sự gần gũi của các gia đình có liên quan đến lối sống bận rộn mà chúng ta hiện đang có. Hầu hết mọi người phải làm việc nhiều giờ hơn, và thường cả bố và mẹ đều làm việc. Vì vậy, họ đơn giản là không có nhiều thời gian dành cho nhau như trước đây. Một yếu tố khác là văn hóa hướng đến vật chất và tiêu dùng mà chúng ta hiện đang sống. Điều này dẫn đến ít giá trị được đặt vào các mối quan hệ gia đình. Công nghệ hiện đại cũng có nghĩa là mọi người quan tâm đến cuộc sống trực tuyến của họ hơn và tương tác với gia đình trong thời gian rảnh rỗi. Có thể lập luận rằng điều này có lợi ích nếu mọi người không quá thân thiết với gia đình. Họ có thể tự do theo đuổi ước mơ và khát vọng của riêng mình và tập trung vào việc cải thiện lối sống của chính họ. Tuy nhiên, tôi tin rằng có nhiều kết quả tiêu cực hơn nhiều. Các yếu tố quan trọng nhất dẫn đến một cuộc sống trọn vẹn và hạnh phúc là sự an toàn và thoải mái về cảm xúc. Không có những thứ này, chúng ta có nguy cơ cảm thấy lạc lõng. Đó là một thế giới khó khăn mà chúng ta đang sống, và chúng ta cần sự hỗ trợ của những người gần gũi với chúng ta để đối phó với cuộc sống hiện đại. Chúng ta đang chứng kiến sự gia tăng các vấn đề về sức khỏe tâm thần ở nhiều quốc gia, và đây cũng có thể là một yếu tố trong vấn đề này. Để kết luận, lối sống hiện đại bận rộn, thay đổi giá trị văn hóa và công nghệ hiện đại đang khiến các gia đình trở nên ít gần gũi hơn. Chúng ta nên cố gắng ngăn chặn xu hướng này vì nó có nhiều tiêu cực hơn kết quả tích cực. In recent times, many people are making the decision to live alone. What are the causes of this? Does it have positive or negative effects on society? There has been a tendency in many countries over recent years for more people of all ages to choose to live alone. This essay will discuss the reasons for this and explain why this can have both advantages and disadvantages for society. One reason for this trend is economic. People are generally more affluent than in the past, and this means that they can afford to make the choice to live alone, something not always possible in the past. In addition to this,
There are also cultural factors. There used to be more pressure to marry young and think about having a family. Now though, people desire self-fulfillment, and will marry later or divorce if their marriage is not happy. Also, the developments in communication technology such as social media mean that people can live alone but still feel connected to others. I would argue that this development has positive and negative impacts on society. A positive impact is that those individuals who are young and single have helped to revitalize cities around the world, as they are more likely to live in central locations and socialize, spend money and participate in public life than those living with others. However, a drawback is that some people living alone who experience problems may not have an outlet to talk about them. This lack of social support could lead to more mental health problems in the general population, which would need to be dealt with by public health care services. To conclude, economic and cultural factors, and changes in communication have resulted in more people living alone, and, although this had benefits to society, there are also negative impacts. Trong thời gian gần đây, nhiều người đang đưa ra quyết định sống một mình. Nguyên nhân của vấn đề này, của điều này là gì? Liệu nó có ảnh hưởng tích cực hay tiêu cực đến xã hội? Đã có một xu hướng ở nhiều quốc gia trong những năm gần đây để nhiều người ở mọi lứa tuổi chọn sống một mình. Bài tiểu luận này sẽ thảo luận về lý do cho điều này và giải thích tại sao điều này có thể có cả lợi thế và bất lợi cho xã hội. Một lý do cho xu hướng này là kinh tế. Mọi người thường giàu có hơn so với trong quá khứ, và điều này có nghĩa là họ có thể đủ khả năng để đưa ra lựa chọn sống một mình. Điều không phải lúc nào cũng có thể xảy ra trong quá khứ. Ngoài ra còn có các yếu tố văn hóa. Đã từng có nhiều áp lực hơn để kết hôn với người trẻ và nghĩ về việc có một gia đình. Bây giờ mặc dù mọi người mong muốn tự sống trọn vẹn và sẽ kết hôn sau đó hoặc ly hôn nếu cuộc sống hôn nhân của họ không hạnh phúc. Ngoài ra, sự phát triển trong công nghệ truyền thông như phương tiện truyền thông xã hội có nghĩa là mọi người có thể sống một mình nhưng vẫn cảm thấy được kết nối với người khác. Tôi cho rằng sự phát triển này có tác động tích cực và tiêu cực đến xã hội. Một tác động tích cực là những cá nhân trẻ và độc thân đã giúp hồi sinh các thành phố trên khắp thế giới vì họ có nhiều khả năng sống ở các địa điểm trung tâm và giao tiếp xã hội, tiêu tiền và tham gia vào cuộc sống công cộng hơn những người sống với người khác. Tuy nhiên, một nhược điểm là một số người sống một mình gặp vấn đề có thể không có lối thoát để nói về chúng. Việc thiếu hỗ trợ xã hội này có thể dẫn đến nhiều vấn đề về sức khỏe tâm thần trong dân số nói chung, cần được xử lý bởi các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Để kết luận, các yếu tố kinh tế và văn hóa và những thay đổi trong giao tiếp đã dẫn đến nhiều người sống một mình hơn, và mặc dù điều này có lợi cho xã hội nhưng cũng có những tác động tiêu cực.